Cầu thủ Việt Nam không thiếu tài năng. Chúng ta từng có những cái tên khiến cả châu Á phải chú ý, nhưng cứ mỗi lần ra nước ngoài, họ lại dần biến mất. Không phải vì họ kém đi, mà vì bóng đá Việt Nam dường như đang có một giới hạn vô hình, một rào cản khiến những giấc mơ xuất ngoại luôn dang dở. Từ Nhật Bản, Hàn Quốc cho đến châu Âu, câu chuyện cứ lặp lại, đi rồi trở về, kỳ vọng rồi thất vọng. Vậy rốt cuộc vấn đề nằm ở đâu? Cầu thủ Việt Nam thực sự chưa đủ trình độ, hay chính hệ thống bóng đá của chúng ta đang giữ họ lại trong một vùng an toàn quá dễ chịu? Nếu nhìn sâu hơn, vấn đề không nằm ở một lý do duy nhất, mà là sự chồng chéo của nhiều yếu tố, từ năng lực chuyên môn, thể chất, tư duy thi đấu cho đến tâm lý, môi trường phát triển và cả cách bóng đá Việt Nam vận hành. Tất cả tạo nên một vòng lặp khiến cầu thủ rất khó bứt ra khỏi giới hạn của chính mình. Và để hiểu rõ vì sao giấc mơ xuất ngoại vẫn luôn dang dở, chúng ta cần bóc tách từng lớp của câu chuyện này. Trước hết, hãy nhìn vào yếu tố cốt lõi nhất, năng lực và môi trường thi đấu. Bởi đây là thứ bị phơi bày rõ ràng nhất khi cầu thủ Việt Nam bước ra ngoài. Ở V-League, nhịp độ trận đấu vẫn còn chậm, khoảng trống nhiều và áp lực không liên tục. Điều đó vô tình tạo ra một vùng đệm khiến cầu thủ có thêm thời gian xử lý. Nhưng khi sang những môi trường như Nhật Bản hay Hàn Quốc, mọi thứ diễn ra nhanh hơn, gần như một nhịp. Thời gian xử lý bóng bị rút ngắn, áp lực đến ngay khi vừa chạm bóng, và chỉ cần chậm hơn nửa giây là đã mất lợi thế. Đó là lý do vì sao nhiều cầu thủ từng chơi rất hay trong nước lại trở nên lạc nhịp khi ra nước ngoài. Không phải vì họ đột nhiên kém đi, mà vì họ chưa quen với cường độ và tốc độ ở một tiêu chuẩn cao hơn. Bên cạnh đó là vấn đề thể chất. Khi bước vào những pha tranh chấp trực diện, cầu thủ Việt Nam thường lép vế cả về sức mạnh lẫn độ bền, khiến họ gặp bất lợi trong những tình huống quyết định. Và khi không thắng được trong các pha tranh chấp, họ cũng mất dần sự tự tin để thể hiện kỹ thuật vốn có. Tất cả những điều đó gộp lại tạo nên một khoảng cách không hề nhỏ giữa việc chơi tốt ở trong nước và việc có thể trụ lại ở môi trường bóng đá quốc tế. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở chuyên môn thì vẫn chưa đủ để lý giải toàn bộ vấn đề. Bởi một rào cản khác thậm chí còn khó nhìn thấy hơn, đó là lựa chọn của chính cầu thủ. Khi ở trong nước, họ có vị trí, có thu nhập ổn định, có sự công nhận và gần như xác suất ra sân. Một môi trường đủ thoải mái để phát triển theo cách quen thuộc. Trong khi đó, ra nước ngoài lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Bắt đầu lại từ con số gần như bằng không, cạnh tranh với những cầu thủ tốt hơn, chấp nhận ngồi dự bị, chấp nhận áp lực và cả nguy cơ thất bại. Và khi đặt hai lựa chọn đó lên bàn cân, không phải ai cũng sẵn sàng đánh đổi, đặc biệt khi phần thưởng chưa chắc lớn hơn những gì họ đang có. Và điều này còn bị củng cố bởi một yếu tố mang tính văn hóa. Người Việt Nam nói chung thường có xu hướng ưu tiên sự ổn định. Khi đã đạt được một vị trí tốt, một mức thu nhập đủ sống và một chỗ đứng trong xã hội, họ sẽ ít khi muốn mạo hiểm để bắt đầu lại từ đầu. Tâm lý này không chỉ tồn tại trong bóng đá mà còn phổ biến ở nhiều ngành nghề khác. Nhưng trong bóng đá, nó lại trở thành một rào cản rõ ràng hơn. Bởi sự nghiệp cầu thủ ngắn và rủi ro cao, khiến lựa chọn an toàn càng trở nên hợp lý. Và cũng chính điều đó khiến việc xuất ngoại không còn là con đường tất yếu để phát triển, mà chỉ là một quyết định mang tính đánh đổi mà không phải ai cũng muốn thực hiện. Không dừng lại ở lựa chọn cá nhân, vấn đề còn nằm ở cách hệ thống bóng đá Việt Nam đang vận hành, khi việc xuất ngoại chưa bao giờ trở thành một chiến lược rõ ràng. Ở những nền bóng đá như Nhật Bản hay Hàn Quốc, họ chủ động tạo ra con đường để cầu thủ ra nước ngoài, từ đào tạo trẻ, kết nối với các câu lạc bộ quốc tế, cho đến việc chấp nhận để cầu thủ ra đi sớm nhằm phát triển lâu dài. Còn tại Việt Nam, phần lớn các câu lạc bộ là ưu tiên giữ người, bởi cầu thủ giỏi đồng nghĩa với thành tích và giá trị thương mại trong ngắn hạn. Điều đó khiến việc xuất ngoại thường chỉ diễn ra theo từng trường hợp riêng lẻ, thiếu sự hỗ trợ và định hướng dài hạn. Nhìn vào những trường hợp cụ thể, chúng ta sẽ thấy rõ điều này. Như Nguyễn Công Phượng từng sang Nhật và Hàn Quốc, nhưng chủ yếu ngồi dự bị vì không phù hợp với hệ thống thi đấu và không có sự chuẩn bị đủ sâu về thể chất lẫn chiến thuật. Hay Đoàn Văn Hậu sang Hà Lan, nhưng gần như không có cơ hội ra sân, một phần vì chấn thương, nhưng cũng phản ánh khoảng cách về môi trường cạnh tranh. Thậm chí như Nguyễn Quang Hải khi sang Pháp cũng gặp khó trong việc thích nghi với tốc độ và yêu cầu chiến thuật cao hơn. Những ví dụ này không phải để phủ nhận năng lực cá nhân, mà để thấy rằng họ đang phải tự mình bơi trong một hệ thống hoàn toàn xa lạ mà không có đủ sự chuẩn bị từ trước. Vậy hệ thống cần cải thiện điều gì? Trước hết là từ đào tạo trẻ, nơi cầu thủ cần được tiếp cận với giáo án hiện đại hơn, tập trung vào tốc độ, thể chất và tư duy chiến thuật ngay từ sớm, thay vì chỉ phát triển kỹ thuật.
Tiếp theo là việc xây dựng mạng lưới kết nối với các câu lạc bộ nước ngoài, tạo ra những lộ trình rõ ràng để cầu thủ có thể sang thử sức từ khi còn trẻ, thay vì đợi đến khi đã đạt đỉnh trong nước. Ngoài ra, các câu lạc bộ cũng cần thay đổi tư duy, xem việc xuất khẩu cầu thủ là một phần của chiến lược phát triển thay vì chỉ giữ người cho mục tiêu ngắn hạn. Và quan trọng hơn cả là tạo ra một môi trường trong nước có cường độ và tiêu chuẩn cao hơn, để khi cầu thủ bước ra quốc tế, họ không còn bị sốc với sự khác biệt quá lớn. Bởi nếu không thay đổi từ gốc rễ, thì dù có thêm bao nhiêu cầu thủ xuất ngoại, câu chuyện cũ vẫn sẽ tiếp tục lặp lại. Và cuối cùng, có một yếu tố thường bị bỏ qua, nhưng lại ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng trụ lại của cầu thủ Việt Nam ở nước ngoài. Đó là những rào cản về tâm lý và khả năng thích nghi. Khi rời khỏi môi trường quen thuộc, họ không chỉ đối mặt với bóng đá, mà còn là một cuộc sống hoàn toàn mới. Từ ngôn ngữ, văn hóa, cách sinh hoạt, cho đến áp lực phải tự lập. Tất cả diễn ra cùng một lúc. Và nếu không đủ vững vàng, cầu thủ rất dễ rơi vào trạng thái mất tự tin, thi đấu an toàn, thậm chí thu mình lại. Điều này càng khiến họ khó gây ấn tượng với ban huấn luyện. Vấn đề không chỉ nằm ở kỹ năng, mà còn là khả năng hòa nhập vào một hệ thống hoàn toàn khác. Chính vì vậy, câu chuyện xuất ngoại không chỉ là bài toán về chuyên môn hay thể chất, mà còn là bài toán về bản lĩnh, khả năng thích nghi và sự chuẩn bị toàn diện. Và khi đặt tất cả những yếu tố đó lại với nhau, có thể thấy rõ rằng vấn đề không nằm ở một cá nhân cụ thể nào, mà là một bức tranh tổng thể, nơi cầu thủ Việt Nam vẫn đang thiếu những điều cần thiết để thực sự bước ra và tồn tại ở một cấp độ cao hơn. Và khi ghép tất cả những mảnh ghép đó lại, chúng ta sẽ thấy một bức tranh khá rõ ràng. Cầu thủ Việt Nam không hề thiếu tiềm năng, nhưng lại thiếu một môi trường đủ khắc nghiệt để rèn giũa, thiếu một hệ thống đủ mạnh để nâng đỡ, và đôi khi cũng thiếu cả sự dũng cảm để bước ra khỏi vùng an toàn. Đó là lý do vì sao mỗi lần xuất ngoại lại giống như một canh bạc hơn là một bước đi trong kế hoạch dài hạn, nơi thành công phụ thuộc nhiều vào may mắn hơn là sự chuẩn bị. Nhưng cũng cần nhìn nhận một cách công bằng rằng những cầu thủ đầu tiên dám ra nước ngoài xứng đáng được tôn trọng, bởi họ không chỉ mang theo kỳ vọng mà còn chấp nhận rủi ro để mở ra một con đường mà trước đó gần như chưa tồn tại. Từ Lê Công Vinh cho đến Nguyễn Công Phượng hay Nguyễn Quang Hải, họ có thể chưa thành công như mong đợi, nhưng chính những trải nghiệm đó đã giúp bóng đá Việt Nam hiểu rõ mình đang thiếu gì và cần thay đổi ở đâu. Họ giống như những người đi trước dò đường trong bóng tối, chấp nhận vấp ngã để những thế hệ sau có thể bước đi chắc chắn hơn. Và từ những bài học đó, bóng đá Việt Nam cần thay đổi cách tiếp cận, bắt đầu từ việc nâng chuẩn giải đấu trong nước để rút ngắn khoảng cách về tốc độ và cường độ, cải tổ hệ thống đào tạo trẻ theo hướng hiện đại hơn, tạo ra những lộ trình rõ ràng để cầu thủ có thể ra nước ngoài từ sớm. Đồng thời thay đổi tư duy từ cả câu lạc bộ lẫn cầu thủ, coi việc xuất ngoại không phải là rủi ro, mà là một phần tất yếu của quá trình phát triển. Bởi chỉ khi có đủ môi trường, đủ hệ thống và đủ bản lĩnh, cầu thủ Việt Nam mới không còn phải thử vận may mỗi khi ra nước ngoài, mà có thể thực sự bước ra, cạnh tranh và khẳng định mình. Và khi đó, câu chuyện đi rồi trở về, kỳ vọng rồi thất vọng, có lẽ mới thực sự chấm dứt.